Xin chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để mở một cái Facebook mà bị lỗi. Thì trước đây thì mình cũng đã làm một cái video hướng dẫn về cái vấn đề này rồi, nhưng mình thấy cái video đó nó khá dài và nó hướng dẫn không được chi tiết lắm. Thì hôm nay mình sẽ thực hiện lại cái phần video đó để hướng dẫn lại cho các bạn dễ hình dung hơn, cũng như là dễ dàng xử lý khi mà bị vấn đề lỗi không mở được Facebook. Thì cái lỗi đó như thế nào thì ở đây thì mời các bạn xem thử một file. Thì đây cũng là một cái file lỗi của một cái bạn cũng đã gửi mail tới cho mình nhờ mình sửa giúp. Thì khi chúng ta soạn một file Word thì trong một cái vấn đề gì đó, nhưng thì cái file Word đó thì nó sẽ lưu nhưng là nó bị hỏng, thì dẫn tới cái cấu trúc của cái file Word đó nó bị hỏng, dẫn tới là mình sẽ không mở được cái file Word đó lên. Thì đây là cái nội dung lỗi mà phần Word thông báo về cho mình. Đấy, chúng tôi xin lỗi, chúng tôi không thể mở cái file này của bạn bởi vì chúng tôi đã tìm thấy một cái vấn đề với cái nội dung ở trong file Word này. Và phần phía bên dưới là phần chi tiết. Đấy, thì nó thông báo lỗi ở trong cái vị trí này. Ở đây thì các bạn bấm OK thì tất nhiên là nó cũng không mở được cái file Word này lên. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sửa cái lỗi này. Thì trước tiên bước thứ nhất thì các bạn phải cài đặt phần mềm 7zip để mà mình mở. Thì phần mềm 7zip thì nó sẽ có hai cái phiên bản, là phiên bản cho Windows 32 bit và phiên bản cho 64 bit. Thì các bạn sẽ tìm ở trên Google và tải về và cài đặt đúng với phiên bản. Sau khi mình cài đặt xong thì các bạn tiến hành là nhấn chuột phải vào file bị lỗi. Sau đó các bạn chọn vào mục 7zip và các bạn chọn cái dòng đầu tiên, đó là mình mở cái phần tài nguyên này lên. Đấy, thì như các bạn thấy thì nó sẽ mở được cái nội dung của các cái file Word. Thì ở đây các bạn sẽ trỏ vào cái thư mục là Word. Các bạn tìm đến cái file là document.xml. Tiếp theo là các bạn nhấn giữ chuột và sau đó mình kéo cái file document.xml này ra bên ngoài. Đấy, thì mình sẽ được một cái file là document.xml ở đây. Thì bước thứ hai là bước kiểm tra lỗi Firefox lên. Tiếp đến các bạn nhấn Ctrl O. Sau đó các bạn chọn tới cái file là document.xml, bấm Open. Thì mình sở dĩ mình mở ở trên Firefox để làm gì? Thì mình mở ở đây thì để kiểm tra cái lỗi cú pháp, lỗi về cấu trúc của file document.xml đó. Thì như các bạn thấy ở đây thì nó sẽ thông báo là lỗi phân tích cú pháp XML. Đấy, phải cần cái thẻ như thế này ở cái vị trí là dòng số 2 cột số 3.831.057. Thì bây giờ các bạn sẽ là copy cho mình cái thông báo này, nhấn sao chép. Sau đó các bạn quay trở lại thư mục ở đây. Tiếp đến các bạn nhấn chuột phải vào file document, sau đó các bạn mở với lại Notepad cộng. Thì nếu như máy tính của các bạn chưa có thì các bạn lên Google và tìm phần mềm Notepad cộng. Sau đó các bạn cài vào máy tính của mình. Ở đây thì mình sẽ mở và xem cái nội dung của cái file XML này. Thì đây là toàn bộ nội dung của file XML. Và công việc bây giờ của mình đó là mình sẽ tìm ở cái cột thứ 3.831.057 như thế này. Thì các bạn cũng có thể là mình sử dụng chuột mình kiểm tra, nhưng như vậy thì nó rất là lâu và có thể là các bạn cũng khó có thể tìm được. Thì các bạn có thể nhấn phím các bạn nhấn phím Ctrl G. Sau đó các bạn chọn offset, các bạn nhập cái số đó vào, ví dụ như là 3.383.1057. Sau đó các bạn nhấn vào Run. Thì như vậy trình soạn thảo Notepad nó sẽ đưa bạn tới một cái vị trí gần cái vị trí với lại cái vị trí mình đang tìm. Ví dụ như ở đây là 3.825.889. Thì bây giờ mình phải xác định đúng cái vị trí mà Firefox thông báo ở đây. Đó là vị trí 383. Thì các bạn có thể là di chuyển chuột ở đây để các bạn mình tìm tới. Rồi đây
3831057. Đấy. Thì nếu mà như đúng thông báo thì 3831057, thì bây giờ các bạn sẽ lùi lại 2 vị trí, đó là ngay vị trí đóng ngoặc và mở ngoặc nhọn như thế này. Các bạn dán cái phần thông báo bị thiếu vào. Tuy nhiên thì ở đây thì do cái framework này nó đang bị lỗi. Ở đây hiện tại mình thấy là nó bị sai cấu pháp, đó là thừa cái thẻ MC Forward này. Đấy, cho nên các bạn có thể là xóa đây. Sau khi xóa thì mình nhấn Ctrl X để lưu lại. Và bước tiếp theo thì mình sẽ mở lại Firefox để mình kiểm tra xem có còn lỗi nào không. Các bạn nhấn F5 hoặc là bấm lại nút Refresh. Đấy, thì bây giờ thì nó thông báo là thiếu cái thẻ này, thì các bạn copy. Sau đó tìm tới dòng là 3831044. Các bạn mở Notepad lên. Đây 3831044. Đây 1048, các bạn lùi lại 1046, 45, 44. Đây các bạn lùi về 2 vị trí 1, 2. Sau đó các bạn nhấn Ctrl V. Rồi tiếp đến các bạn bấm Ctrl X để lưu lại. Xong mình tiếp tục vào Firefox để mà kiểm tra. Đấy, thì bây giờ Firefox sẽ thông báo là cần cái thẻ là như thế này. Các bạn lại copy một lần nữa và tìm tới vị trí là 3831066. 3831066, đúng rồi, mình đang ở sẵn cái vị trí này 64. Đấy, đúng của nó là 3831066 như thế này. Các bạn lùi về 2 vị trí 1, 2. Sau đó nhấn Ctrl V. Sau khi nhấn Ctrl V thì nhấn Ctrl X để lưu lại. Tiếp đến các bạn lại vào Firefox để mà kiểm tra. Thì cái vấn đề kiểm tra ở đây thì nó nhanh hay chậm thì phụ thuộc vào cái dung lượng của cái file document nữa. Ví dụ như nó nhiều thì khi kiểm tra thì nó hơi lâu. Rồi các bạn nhìn thấy đây, thì sau khi mình thông báo nó ở Firefox nó không còn tìm thấy các cái lỗi nào nữa thì nó sẽ hiển thị ra các cái nội dung như bên dưới. Thì khi mà hiển thị được cái nội dung như thế này thì cái file của mình đã sửa thành công các cái lỗi. Đây, các bạn có thể thấy là tập tin email có vẻ như là không có kiểu tập tin nào cả, cấu trúc tài liệu được hiển thị bên dưới. Như vậy là mình là gần hoàn thành rồi. Bước tiếp theo thì các bạn sẽ trở về cái thư mục đây. Sau đó các bạn lại mở cái phần mềm đã zip lên. Và tiếp theo thì các bạn sẽ nhấn giữ cái file mà mình vừa mới sửa đó, file document.yml. Các bạn kéo vào phía bên trong, thả chuột. Thì ở đây thì nó có hỏi mình đó là bạn có muốn copy cái file này vào trong cái kho tài liệu này không? Thì các bạn nhấn chọn yes. Rồi, các bạn đợi cho nó chạy xong. Sau khi xong thì các bạn tắt cái file này. Và chúng ta bây giờ thì chỉ cần là mở lại framework để mà mình kiểm tra thành quả của mình thôi. Thì các bạn nhấn chuột phải chọn Open hoặc là Edit hoặc là cái click đôi gì đó cũng được. Thì như các bạn thấy thì hiện tại thì framework nó đang xử lý, thì mình cảm giác tuy nhiên là nó đã thành công. Vâng, thì như vậy thì mình đã khắc phục được cái lỗi đó là không mở được cái nội dung của framework do bị lỗi cấu trúc tài liệu. Và đây là toàn bộ cái nội dung mà mình đã khôi phục lại được sau khi một cái framework lỗi. Thì các bạn tất cả toàn bộ các cái nội dung đều được khôi phục lại như ban đầu. Thì đây là một cái file lỗi cũng do một bạn cũng gửi tới cho mình để nhờ chỉnh sửa giúp, thì mình cũng đã chỉnh sửa thành công. Thì bây giờ thì mình cũng xin hướng dẫn lại cho các bạn về cách để khắc phục cái lỗi này khi gặp cái sự cố. Thì hy vọng video này sẽ giúp ích cho các bạn trong vấn đề là sửa các cái framework bị lỗi trong cái việc trong khi mình soạn tài liệu mà mình gặp phải cái lỗi như thế này. Thì nếu các bạn đã xem video và có thể làm theo cái hướng dẫn nhưng mà vẫn chưa sửa được thì các bạn có thể là gửi theo cái địa chỉ email mình có để ở trong phần mô tả bên dưới video này. Thì xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.